Hello，大家好，今天我们来玩一款《银丝路》第2章的游戏，The Walking Dead Sent to，我们上次玩到一半，对吗 ？OK， 不知道直接开始吧。OK，Pray。OK，Let's go this game。我的发我在哪里？Run， 我们要 run。OK， 要 run。Run。哦，即使 Sky 他要跑吗？我的夫妇他要打他是什么意思 ？Do you mean 这样吗？这样。theo握手是不是？ cũng hơi bị giảm sút rồi đó nghe. Oh my god， 手伤。mày tám có nói gì không？应该是上次被狗咬了吧？ai vậy? Sao biết vậy? Cha đi mời hay gì má? Thôi. 他 Set eyes， 悲伤的眼睛。Rebecca will remember that。OK， 就看你们是谁。Sarah， 这名字叫 Sarah。OK，Let me go。点点点。看这，自己看呐、我的痘痘过敏了哦 shit。哦，即使 Sky 刚才有抹药，各位，来，不玩这个痘痘吧。我要看什么了？这游戏。đi nữa hả? Chứ không phải qua nhà hả? OK。Bà Hằng Nghiệm. Cũng đi qua bển làm rồi đó ha.
OK，为什么他有一个旁边那个人呢？他为什么要带我去这边呢？The fuck？拿枪做什么？不该是不是？不是。喂 ！Oh my god！他锁门了，Jesus Christ！这怎么支援呢？鸡拉改。哦靠 ！Oh my god！他把门给关了，应该是骗我去那边呢、就骗那个女生去小妹妹去这边。Oh my god！原来她是个 bitch。哎，我们看一下这个，这是游泳池，不是那个有圈圈的那个吗？喂，看一下这个，看一下这个，这个是什么？很像船呢。哎，你看一下这个里面有什么？哦，我打发。请问这是悠悠吗？就是可以。哦，Jesus Christ！这里有个木板。Oh my god！他没有螺丝刀，OK？这边有个木板呢。我没有螺丝刀 ，Bro， 我要找螺丝刀。等一下。What the hell? I don't care, man. 看这边应该有螺丝刀吧？哦，锤子，这有一个锤子。OK，You got this, you got this， 小伟哦。那个木板掉哦，不是，那个木板掉哦 ，shit， 看起来无敌很痛，对吧？对吧留言。哦 ，hammer， 我捡到 hammer 是可以打那个木板 ，OK， 木板，打这个木板 ，hammer 打坏这个木板 ，OK， 打坏，快速打坏 ，OK， 嘿，绕进去也方便 ，W 你做到了，小伟。喂，我们可以逃离了，真的。你有一次帮我困一下手指，哎，下雨了。这不是女孩 suck， 是这个人是很 stuck。喂。Oh my god！ 请问我要去哪里？Jesus Christ！ Damn！ 等一下，我要怎么做 ？Oh my god！ 快点！我要做什么？这边有，我看。这边有。Oh my god！ 他怎么不会去那个屋顶那边呢 ？Oh my god！Oh my god！Jesus！ 哎，这下面有个门，安全了，打开门。哎，不是，你有 hammer， 可以打。
赶快！僵尸来了 ！Oh my god， 僵尸没有发现 ，OK，秘密基地，这个僵尸不可能会下面的吧？不要跟我说这僵尸会在下面蹲哦。我也不知道该做什么吧。OK。你们用刀，你们用那个锤子吧。锤子不适合 ，OK。用锤子不适合，刀，只用刀而已。刀。喂，努力打。OK。看看这次有没有下去。嗯？哦？我打开门了吗？哦。然后安静的看他在干嘛。我没有人在 ，OK。OK， 没有人在 ，Oh my god， 我要鸡皮疙瘩了，真的，我怕有人在发现。Oh my god， 我们要干嘛？去这边。厨房 ，kitchen， 看一下。你听。喂，关门！喂，为什么他有血？你要该怎么办？我给他讲话 ，OK。你继续吧。喂，我按这边的时候，它会自己动那我就不用走了，嘿嘿。OK。What the hell？ 这要怎么进来？他不会用刀吗？刀，等一下，我们先敲门。这样，他不能，可以这样子。Oh my god！ 我只能去下面聊，我真的只能去下面自由，好不好 ？OK。这次我们要干嘛呢？决定要去哪个门？哦 ，Jesus！ 我怕他打开门之后会发现我，确实真的很怕，对。Oh my god！ 鸡皮真的要疙瘩，怎么？兄弟！兄弟，我们来干嘛？我要干嘛呢？我爬楼梯是不是？爬楼梯 OK。如果走楼梯，Oh my god， 很怕，真的。留言一下，我们往左门还是右门啊？我们看一下右门有没有人。不要跟我说他有人哦。拜托，我不要看，
我怕，我很怕，我很怕啊！干！ Rồi cha mấy giờ? Can you help me？ 门锁门。哎，Why you ready？ 哦 ，Jesus Christ， 他没有锁门。如果他没有锁门，他就 BBQ 了，真的。赶快锁门！ Thức sớm từ nay mày gõ cửa là thức dậy đi. Trời ơi, mặt trời vậy hả? Chiếu quá hả? Tới đất rồi. Thức dậy. You dead Gõ cửa Danker. bén bén dậy đi. Oh my god！ 等一下，我的脖子很烂，真的。Sarah, we will remember that. Okay. I can guess. I guessed the girl. Sarah, don't worry. I can want to help you. Okay? Don't worry. But I can because I can help you, okay? Hell yeah, bro. Hi. Alright, 他的好朋友。Yes, we are friends. I promise. Bé Khảo. Chị ba chúc quá trời tức thiệt tình nghe. Chi gì không biết trội ruột nữa hả? Cái thằng này không biết. Damn， 我不想要陪莎一直勾什么啦，懒是不是？打勾。哦，跟你分你比 ，OK， 比一下，留言比一下 ，OK， 就比一下喂。Thôi cứ đừng cái chuyện thế. Oh my god， 几点了 ？Oh my god， 19分快20了，各位。偷看一下，观察四周。OK， 这什么毒药是不是？哦，洗手台，这应该绝对可以洗手吧？没。Bây giờ đơn giản nè, bây giờ đơn giản nó phải nói thiệt với mẹ cha đi. Damn. Má à, mẹ à, cha à gì đó, bây giờ con thấy con biết chồng con là 躲，你躲一下这个，看会不会被发现。打开门了，不要跟我说他在这边哦。Oh my god， 好紧张哎，他会看到我这边呐、啊。Chờ bên đây không à, nó chờ bên đây rước. 哎，不要看，不要再，不要看后面哦。他抓不到我，他抓不到我。哎，我可不可以跟你那个那个什么女生跟他走，可以吗？秘密。It's clean， 我可以收你的 ，OK？ 喂。然后他都跑。请问我们要下去还是？请问我们要下去还是再留在这边呐、啊？哎，我很怕，真的。等一下，你们要出去吗？看看他有没有停。看一下这个门。
bathroom。喂，没有人，没有人。我很怕Brown game， 我不想玩 game 呢，不要玩 game，OK。不安静是不是？My God， 我不敢打开门，真的。手表，我们要拿一下这个手表，因为我们才能看时间，对吗？喂，我拿到的 watch。I got ready. Get back， 他刚我说，他说什么 ？Get back，get back 什么、啊？有没有人？有没有人？喂，你不要打开门喽！这边，赶快去这边，赶快去这边！喂。不要来这边了。他不让我去那边了。怎样没？这样我们要下去吗？我很怕他有没有被发现。我们看到他有没有在下面。我很怕他在下面呢。等一下，我怎么做？我要怎么做？出口。赶快去这边。Weird。哇 ！Damn！ Wow！ I got it! You can do it, girl! Damn! W! Gamestar! 我也拿到很多了，真的。Oh my god！ 我拿到真的多了，真的。哦，原来他要绑那个手吗？我思考一下，他可以擦药。我觉得先擦这个，这个是药吗 ？Oh my god！ 我耳朵真的痒痒，真的。你们先擦药吗？Oh shoot! Oh my god！ 不是药Oh my god！ 很痛配这个盐，如果你配这个盐的话，嘴巴有点很痛的话，我跟你讲，这应该会很痛，千万不要尝试 ，OK？ 看一下，我感觉还能擦药。我们先绑这个。这要绑那个手吗？戳那个根。哦，你觉得要戳吗？哦，shit！ 哇，这个很痛真的，我要戳这个，我跟你讲，这个很痛，真的。Jesus Christ！
Là biết em là biết nó bị Jesus. giặt rồi đó, bị băng giặt rồi đó. Oh. Có hay Oh. cái vụ anh ba này chưa? 疼啊！哇，你知道啊什么？哇，你很像谈恋爱是不是 Không ai nữa rồi đi về rồi bất ngờ. ？Oh my god，他是第二次。 Ôi, cha, bất ngờ chưa? Jesus Christ！哇，我感觉很大声就会讨人大声了，真的。 Chị ba lẹ 等 đâu? 有， Chị ba Chị Thanh. Chị ba Đây. Chị Thanh. Chị ba vậy? Oh shit! Damn! Chị ba còn You hơn. can do it. You can do it. Don't scream, OK？ 不要尖叫。Oh my god！ 最后一个了，对吧？感觉那小女孩很棒也悲伤， Lắc đầu. 我很怕她戳我会大叫。我跟你讲，我很怕，真的。爸，爸，哎，爸你爸，停，爸。他哭了，真的。My God, Jesus! You can't do it. 最后一个了，我怕你很怕，真的。来呀，爸 ！Oh my God！ 他在尖叫的时候，我很搞笑，真的。 Tôi nói thiệt với bà chứ tôi thấy cái một đó hay là Ồ. cái bà đó hả không thể nào chấp nhận được đâu. Tôi nói chúa vô chi. Jesus Christ! Damn! Damn! Tại vì như vậy nè. Oh my God！ 我相信不可能，他在那边。喂，下一个步骤就要绑。 Còn không có bài à nghe nó chúa gì ai mày. Chị với má với anh ba nói chuyện ơi, anh ba. 来捡起来啊！ Còn không có bài à nghe. Còn không có 喂 bài à. Nó tưởng nó ！Oh my God！ 打 chúa ơi, 打 không ai mời tưởng nó má mời. 打头！这边这边这边，逃离！打他的手，打他的手！喂，你要干嘛？进来，进来，进来！赶快冲！打死！砖头打他，打他头！打他！拿这个打他的胸部！打！一口气打！哦 ！OK，You can do it。拿锤子打他头，打他头，打他头，打他头啦！再来一次，打他头，再来一次，喂，打死他了！我的hell！ 他什么时候偷进来？对，刚才那个女生偷进来。Show you guys。 Kệ đi, vài mối tình thì sẽ hiểu thôi à. Nó bị chuột vài mối tình là nó sẽ biết à, nó biết làm sao nó giữ hạnh phúc à. 你肚子饿吗 Thì kệ đi. Do you hungry? No, I'm hungry. Ông là chồng của tôi. Jesus. Ông là phải như vậy. Ôi. Là phải như vậy. OK， 好，这款游戏到这边。如果你喜欢的，点赞跟关注我们到，我们下集才来玩。我们下集影片再见，拜拜。